Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ cùng mọi người trải nghiệm một hành trình thật đặc biệt, chui xuống lòng đất để khám phá hệ thống địa đạo Củ Chi, một công trình gắn liền với lịch sử đấu tranh kiên cường của dân tộc Việt Nam. Những đường hầm nhỏ hẹp, tối om, ngoằn ngoèo dưới lòng đất sẽ cho chúng ta cảm nhận phần nào sự gian khổ, mưu trí và lòng dũng cảm của quân và dân Củ Chi năm xưa. Hãy cùng mình bắt đầu hành trình khám phá này nhé! Di tích lịch sử địa đạo Củ Chi được hình thành trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp khoảng năm 1948. Hệ thống địa đạo được xây dựng sớm nhất tại hai xã Tân Phú Trung và Phước Vĩnh An. Trong những thời khắc cuộc chiến diễn ra ác liệt nhất, chỉ có địa đạo mới chống chọi lại được những cuộc tấn công càn quét tàn bạo, những trận mưa bom bão đạn của kẻ thù điên cuồng trút xuống. Địa đạo là nơi nương náu, bảo vệ sự sống cho con người nơi đây. Với tầm vóc chiến công của mình, địa đạo Củ Chi đã đi vào lịch sử đấu tranh anh hùng của nhân dân Việt Nam như một huyền thoại của thế kỷ 20 và trở thành một địa danh nổi tiếng trên thế giới. Đây là một kỳ quan đánh giặc độc đáo, có 102, với khoảng 250 km đường hầm. Chính nhờ sự đặc biệt hiếm có của địa đạo Củ Chi mà ngày nay không ít người đã dành thời gian đến nơi đây để tìm câu trả lời cho thắc mắc vì sao dưới lòng đất vừa sâu vừa cứng, khi phải sống trong điều kiện ngặt nghèo, thiếu thốn của chiến tranh, khoa học kỹ thuật chưa phát triển, thì những con người nhỏ bé bằng cách nào lại có thể xây nên những thành phố quy mô như vậy. Đây là một công trình kiến trúc độc đáo với hệ thống đường hầm nằm sâu trong lòng đất, có nhiều tầng, nhiều ngõ ngách như mạng nhện, có nơi ăn ở, hội họp và chiến đấu. Ban đầu mình qua đây mấy cô ơi. Bây giờ mình sẽ chui một cái đoạn hầm ở đây là 15 m. Ở bên dưới cái đoạn địa đạo này nó có cái giếng nước nha. Phần chiến tranh du kích mình phải đào giếng luôn bên dưới để mình lấy nước ăn uống, tắm rửa sinh hoạt. Xuống xe giếng nước xong cái mình chui 15 m qua cái mái che đó lên. Từ năm 1961, khi khu ủy, Bộ Chỉ huy Quân khu Sài Gòn ra định chọn Củ Chi làm địa bàn hoạt động, thì hệ thống địa đạo ở đây phát huy tối đa tác dụng, đặc biệt từ năm 1966, trước những hành động của quân xâm lược Mỹ sau khi vào miền Nam Việt Nam tham chiến. Với sức mạnh và ý chí quật cường của quân và dân Củ Chi đã kiến tạo được một hệ thống đường hầm ngang dọc, nhiều tầng, dài hơn 250 km, xuyên trong lòng đất, kết hợp với khoảng 500 km chiến hào công sự trên mặt đất, tựa như thiên la địa võng, khiến kẻ thù phải khiếp sợ. Còn trước mặt mình đây là cái bẫy trong nè, bẫy trong tre. Trong chiến tranh đó mình đào cái hố sâu như cái tre mình giót nhọn mình đập bên trên xuống ngụy trang rồi. Để mấy ông nghe mấy ông thấy mấy ông sẽ đạp. Vài 2 mét thôi. Này là gì anh? Tre đó. Ngồi trong tre đó. Là lấy Nó phải làm cái rào cái cột này. nó lộ tiên thì thôi chứ ngày xưa đó. Đi đạp lên là lót thôi. Mốt bên mình có làm mô hình không chú? Làm cái mô hình giả bộ cho để rớt xuống dưới. Thử đi. Cái người mà rớt xuống đầu tiên là ở đâu, cái người sau nằm chơi. 10 m, 15 m đi đạo du kích người ta phải làm một cái lỗ thông hơi để bên trong có không khí để thở. Cái lỗ thông hơi ngày xưa mình làm bằng cái cây ke chặt xuống chẻ làm đôi, xong bỏ cái mắt ở trong xong lại đút xuống. Nhưng nếu mình làm mà để bình thường thì sợ lính Mỹ đi trên này nó phát hiện được, cho nên mình phải ngụy trang. Tại cái vùng đất ở đây ổ mối rất là nhiều nên trong cái đắp giả bên ngoài ta làm giống như một cái ổ mối, còn cái lỗ thông hơi thì nhỏ chút. Cứ 10 m, 15 m đi đạo phải có một cái lỗ thông hơi. Cái cửa hầm kia là mở ra để cho khách đi tham quan dễ dàng lên xuống thôi. Bây giờ anh mời đoàn mình sẽ qua đây tham quan cái nắp hầm. Ngày xưa du kích sẽ lên xuống bằng cái nắp mía bằng rất là nhỏ. Chiều dài của cái đi đạo này là 250 km. Nó trải rộng trên 6 xã của huyện Củ Chi. Nhưng mà anh chị biết cái hầm cũ hồi xưa nó mới lớn chứ nó cao chừng cỡ 80 phân này. Đi giống như bò vậy. Còn cái chỗ giếng nước hồi nãy là tụi em mở rộng ra để gia cố xi măng, để câu đèn điện để cho mình tham quan, chứ ngày xưa cái hầm đó không có được gần vậy. Cái hầm cũ hồi xưa nó mới lớn.
xíu mà trời. Vậy đó, cái gì ăn đâu ngon nhất. Ở vậy Mỹ đâu chung vô được đâu cái nào Máu đỏ rồi thấy không? Nó phải giảm. Chẳng hạn như cái này là ổ mối thiệt nha, đây không phải lỗ thông hơi. Ở đây nó có nhiều cái ổ mối vậy đó. Rồi bình thường á thì ở bên ngoài mình thấy ngụy trang vậy thôi, chứ bên trong là cái hầm rất là rộng. Du khách sẽ được bố trí từ 3 đến 5 người sẽ đứng ở trong đó. Mình sẽ quan sát qua 4 cái lỗ chầu mai 4 hướng. Khi mà thấy lính Mỹ mình nó càng như hướng nào trong đó mình đưa xuống. Cái lỗ này được gọi là lỗ chầu mai. Phải tiền bạc. Nhưng mà bây giờ muốn xuống được cái ổ chiến đấu này ở trong chiến tranh thì ta sẽ lên xuống cửa hầm này. Đây, để đưa lên xuống cái cửa nhỏ. đổi gì đó vậy thôi. Ở đây người ta gọi là hầm bí mật. Cái này có không xuống được à? Không xuống nổi luôn á. Anh lọt cái ăn thử đi. Được cá với anh luôn, cá với anh luôn. Được. Thử không kìa. Mẫu Thử không Quốc? Qua kìa, ai thử không kìa. Là con chỉ tới kia luôn, chỉ. Ủa này xuống được mà. Xuống đi. vậy thôi để em thử cho. Khi mà xuống hết, cái người cuối cùng có nhiệm vụ sẽ đẩy cái nắp này lại. Lá sẽ phủ trên đây. Đó, có cái bậc màn đó. Khi xuống hết ở bên trên đâu còn ai, cho nên cái người cuối cùng sẽ ngụy trang. Ok, bye bye. Bye bye. See you again. See you tomorrow. Wow. Gọn ghê, ông vô luôn nha. Rồi xong đẩy lại luôn. Rồi quanh kia lên. Hỏi về Anh đã bị bắt. Dạ. Anh đã bị bắt. Dạ có ai thử không? Có ai thử được rồi. Ha, nhưng mà cái lỗ kia nó nhỏ hơn bên đây. Cái này Bự hơn á. Cái này bự hơn. Bự hơn. Cái này bự hơn. Cái kia là đúng luôn hả? Đúng rồi. Dính luôn dọc. Nice. There's no way. Cái chân đào. Cái đào nó bị ấy. Rồi vậy thôi mình đi tiếp ha. Ở đây nè. Xuống đi con. Từ hai chưa qua đàng hoàng. Yeah. Nhỏ mà, nhỏ con mà, ảnh Cái này cho phải. đang nói chuyện xong cái tự đi sâu nhô lên hết hồn hết vía. Lên đâu rồi. Bây giờ cái hầm này là dễ đi nè, có 5 mét à. Ở bên dưới đây là cái bệnh viện, cái chỗ để sơ cấp cứu thương binh. Giờ mình xuống đây cái mình rẽ phải 5 mét mình lên cái bánh xe mình đó hầm giải phẫu. Không là chạy. Nói đùa ha, tụi em có làm cái hình tượng là bác sĩ đang giải phẫu nữa này. Mình đâm xương qua đây mình đỡ này đâu, nó lên có 5 mét. Còn bên dưới đây là cái nơi thương binh nằm dưỡng thương, đây là hậu phẫu. Nó giường đó nè. Cái đường mòn. Bác sĩ đang ngủ không hết rồi. Hello. Ở trong chiến tranh cái lực lượng mà tham gia chiến đấu ở đây là mình đỡ chiến không còn một năm. Mấy thuốc tê thì là một sống. Nước biển mà không có nó mình lấy nước dừa đó mình thay. Dạ nãy em có nói rồi, mà mình đi tiếp nha. Ở đây mình đi một vòng vừa tham quan cũng như là cái lối ra của mình luôn, tí xíu mình cũng quay lại đây ha. Dạ rồi.
Ở đây á thì nhiều lắm, nhưng mà tham quan ở đây thì em cũng cho mình đi tượng trưng là 3 đoạn thôi. Cái đoạn đầu tiên là mình thấy cái giếng nước, hay cái đoạn thứ hai là cái bệnh viện, giờ đây là cái phòng họp. Bên dưới đây có cái phòng họp của bộ tư lệnh. Mà từ đây muốn vô cái phòng họp là mình sẽ chui 15 mét rồi. Dạ, go up over there. Nhớ nha, nếu mình rẽ phải là cái đường ngắn đi ra ngoài nha. Biết rồi, Còn rẽ trái là đường dài 30 mét. đi, nó rộng. Đi cái gì nào đứt. Đi. Đi. Phòng nghỉ ngơi hả? Hồi nằm xuống nghỉ ngơi cái đi tiếp. Củ Chi là một huyện ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh, nằm về hướng tây bắc của trung tâm thành phố, với diện tích tự nhiên khoảng 43.496 ha. Hiện giờ thì Đòn đang ở vị trí này trên sơ đồ. Nơi đây trong chiến tranh là căn cứ của khu ủy Bộ Tư lệnh của khu Sài Gòn Gia Định. Từ đây theo đường bộ về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 70 km. Màu đỏ trên sơ đồ là vùng được giải phóng từ năm 1961 cho đến kết thúc cuộc chiến tranh 30 tháng 4 năm 1975. Màu hồng là vùng ranh cắt giữa hai bên, ban đêm cách mạng làm chủ, ban ngày chính quyền Sài Gòn và Mỹ kiểm soát. Màu vàng là vùng chính quyền Sài Gòn tập trung dân để kiểm soát, khống chế, kìm kẹp hay còn gọi là ấp chiến lược. Màu xanh đậm kể cả những điểm có hình tròn và hình tam giác. Đây là căn cứ đồn post của Mỹ Ngụy trên đất Củ Chi, có hơn 200 căn cứ quân sự lớn nhỏ. Trong đó có căn cứ Đồng Dù là lớn nhất do sư đoàn bộ binh số 25 của Mỹ chiếm đóng có biệt hiệu là tia chớp nhiệt đới. Những đường đi đen nằm trên nền đỏ, đây là hệ thống đi đầu. Đường nối liền khởi động trên cấp 6 xã giải phóng của Củ Chi.
Những chấm đỏ thể hiện cho hàng ngàn ụ ổ chiến đấu trong vùng đất này. Đường màu xanh chạy dọc bên đây là sông Sài Gòn. Địa đạo Củ Chi được đào đầu tiên vào năm 1948 tại hai xã Phước Vĩnh An và Tân Phú Trung trong thời kỳ chống Pháp. Lúc bấy giờ địa đạo chỉ có một độ sâu khoảng 3 m và dài 48 km. Cấu trúc đơn sơ kiểu là dùng đào nắp và thực dụng tài liệu. Sau Đồng Khởi năm 1960 thì thành gửi vào huyện Quyển với phát động phong trào đào địa đạo trên khắp vùng giải phóng phía Bắc Củ Chi. Địa đạo trong thời kỳ chống Mỹ được liên hoàn ấp liền ấp, xã liền xã trên vùng đất cao với nhiều độ sâu và nhiều ngọn ngách chằng chịt như là mạng nhện ở bên trong lòng đất. Và trong hơn 20 năm vừa chiến đấu vừa đào địa đạo, quân và dân Củ Chi đã đào được hơn 250 km đường hầm. Đào chủ yếu là bằng sức người với dụng cụ đào như là cuốc và kim như thế này. Ngoài ra thì không có một máy móc hay là phương tiện hiện đại nào để hỗ trợ cả. Và trong suốt cuộc chiến tranh thì quân Mỹ đã hạ xuống Củ Chi gần nửa triệu tấn bom và 480 tấn chất độc hóa học. Ước tính trung bình trên 1 mét vuông nước Củ Chi đã phải hứng chịu khoảng 3 kg mảnh bom đạn lớn nhỏ như thế này và 240 gram chất độc hóa học, trong đó có chất độc dioxin. Để biết rõ hơn về cấu trúc của địa đạo như thế nào, xin mời đoàn xem qua phần mô hình địa đạo chiến Củ Chi. Phần trên mô hình là quay thẳng mặt đất Củ Chi trong những năm chiến tranh ác liệt nhất. Phần dưới mô hình là một phần mặt cắt ngang của địa đạo. Hệ thống địa đạo thông thường nằm trong vùng đất cao với cấu trúc 3 tầng và có 3 độ sâu khác nhau. Tầng thứ nhất với độ sâu 3 m, tầng thứ hai với độ sâu từ 4 đến 6 m, tầng thứ ba với độ sâu từ 8 đến 10 m, có nơi sâu đến 12 m. Đây là hầm hội họp và làm việc, hầm ăn, nó liền với bếp nấu dấu khối hay còn gọi là bếp Hoàng Cầm. Hoàng Cầm là tên người chiến sĩ đã sáng tạo ra bếp này. Đặc điểm của bếp này là khi nấu ở đây, khối không trực tiếp bốc lên trên mặt đất, mà khói sẽ theo ống dẫn khối vào hầm chứa khối ăn dưới lòng đất. Hầm này đây xen hầm cát, khi lên đến mặt đất thì khối bay là đà như một làn sương mỏng. Đối phương dùm máy bay bên trên khó phát hiện được. Hầm nghỉ ngơi và cứu chữa thương bệnh binh tạm thời khi có điều kiện sẽ đưa về tuyến xa điều trị. Hầm dự trữ lương thực và vũ khí để sử dụng lâu dài. Đặc biệt, chú kích còn đào hàng ngàn ụ ổ chiến đấu bên trong hệ thống địa đạo. Những ụ ổ này bao giờ cũng được liên hoàn với chiến hào bên trên mặt đất. Đối với chiến hào, du kích đặt trong, mìn, cạm bẫy từ gần đến xa. Khi phát hiện của đối phương đến gần 20 m có nổ súng để phát huy tác dụng chiến đấu. Dọc theo hệ thống địa đạo thì có lỗ thông hơi để đưa không khí lên xuống địa đạo. Bên dưới lòng đất đây là hầm tránh bom có cấu trúc hình chữ A. Hầm này có tác dụng chống sụp đất khi có bom, pháo nổ gần. Nhằm ngăn chặn và tiêu hao sinh thực của đối phương, trong địa đạo du kích còn bố trí nhiều hầm trong, hố trong. Bình thường du kích lót ván để qua lại hoạt động. Nhưng khi phát hiện có đối phương xuống được địa đạo thì du kích rút ván, ngụy trang đối phương sơ ý rơi xuống hầm trong. Đoạn eo hẹp để cho người Việt với vóc dáng người nhỏ gọn qua lại được. Người Mỹ cao to thì không thể qua được. Tên gọi địa đạo được nối với nhau bằng một nắp đậy hay còn được gọi là nắp cầm, nắp bỏng. Nắp này có tác dụng chặn nước, chất độc, hơi ngạt khi Mỹ phát hiện ra hệ thống địa đạo cho bom xuống. Tùy theo trái đất và địa hình, địa đạo có một số đoạn thông ra được sông Sài Gòn để đi đến nơi khác khi cần thiết. Nhờ có hệ thống địa đạo chiến này mà quân và dân Củ Chi đã bám trụ vững chắc trên đất giải phóng, đánh bại một quân binh chủng nào của Liên Mỹ trong vùng đất này.